các bạn đã đến với kênh Hà Cổ Channel. Đây là một tập vlog rất là đặc biệt đối với bản thân mình. Như các bạn đã biết thì hiện tại mình đang sống tại Indonesia. Đây là một trong những cái quốc gia có tới gần 90% dân số theo đạo Hồi á các bạn. Và hiện tại đang là tháng Ramadan. Ở Indo theo như mình được biết thì người ta sẽ thức dậy vào lúc 4 giờ sáng, sau đó là người ta sẽ dùng bữa, rồi người ta sẽ không được ăn và cũng như là không được uống. Người ta sẽ nhịn cho tới 6 giờ chiều nha các bạn. Này đây là 5 giờ 30, chuẩn bị tới 6 giờ, mọi người bây giờ đang tràn ra đường để mua đồ ăn thức uống. Và mình sẽ quay cho các bạn xem cái thức ăn đầu tiên khi mà người ta dùng bữa đó là gì nha. Đi thôi. Phiên chợ này không phải là khi nào cũng có đâu các bạn, chỉ là trong tháng Ramadan thì nó mới hiện diện thôi. Và các bạn có thể thấy thì ở đây á, ngoài đồ mặn ra thì cũng có bán rất là nhiều đồ ngọt như là chè, rồi thạch rau câu, trái cây vậy đó. Hôm nay mình cực kỳ may mắn luôn các bạn. Mình đã gặp được một cô người Hồi giáo và mình đã có một cái đoạn phỏng vấn nho nhỏ. Câu hỏi đầu tiên của mình hỏi cô là: cô ơi, sau một cái ngày dài nhịn ăn như vậy thì cái thức ăn đầu tiên mà người Hồi giáo người ta sẽ dùng đó là gì ạ cô? Pertama-tama kalau pas buka kita semua makan minum teh panas, langsung gorengan-gorengan kayak bala-bala, karoket, lanjut makan kolak. Itu makanan favorit keluarga kita semua. Và cái câu hỏi thứ hai mà mình đã hỏi cô là buổi sáng ha, thì gia đình cô thường là ăn gì? Bởi vì buổi sáng thì sau cái bữa ăn đó là sẽ không được ăn gì hết. Thì mình rất là tò mò không biết là mọi người sẽ ăn cơm tẻ hay là cơm nếp hay là ăn cái gì để có thể mà quen được cái cơn đói nguyên ngày luôn á các bạn. Thật sự không ăn rồi không uống nữa, thật sự rất là mệt luôn á. Selama bulan puasa, kalau pas makan sahur, keluarga kami semua makan berat. Karena untuk nutrisi dari subuh sampai sore, biasa makan berat, paling sama yang manis-manis, itu aja. Cái câu hỏi tiếp đến mình đã hỏi cô là: cô ơi, ý nghĩa của tháng nhịn ăn là gì? Và khi mà cả ngày không có ăn gì á thì cô cảm thấy có đói lắm không? Có mệt lắm không? Mình cái lúc mà mình đói, mình mệt như thế thì mình phải làm như thế nào ạ cô? Untuk bulan puasa ini, untuk menyiasati supaya selama puasa kita nggak merasa haus atau misalkan kelaparan atau lapar maksudnya. Nah, kita kan pertama-tama kan udah diniatin dulu ya karena Allah ya, jadi otomatis setelah niat udah terbiasa aja, tidak ada rasa lapar, tidak ada rasa haus walaupun dalam keadaan kita kerja. Nah, terus makna puasa bagi saya ya salah satu untuk ibadah, sesuai kewajiban seorang muslim. Terus kedua juga apalagi apa yang kita punya penyakit mah itu bisa membantu untuk supaya menghilangkan rasa sakit itu gitu.
Mình cực kỳ biết ơn cô vì đã cho mình những cái giải đáp rất là thú vị, và chúc cô hoàn thành cái tháng nhịn ăn này một cách xuất sắc. Cố lên cô nhé. Còn bây giờ cô sẽ dẫn mình đi mua những cái thức ăn mà cô rất là thích. Mình cũng sẽ thử những cái món ăn truyền thống xem là có hợp khẩu vị mình không cả nhà ha. Rumah belum market itu ya. Mas jual apa? Jualan sate. Sate Madura 10 tusuknya. 10 tusuk mah 15.000, lontong 2.000. Đây là một trong những cái món ăn rất là nổi tiếng ở Indo, nó có tên là satay cả nhà. Satay thực ra là thịt nướng xiên vậy đó, thịt xiên nướng. Mùi rất là thơm luôn á các bạn. Nếu như mà các bạn có đi ngang qua khu vực này thì nhớ ghé ủng hộ anh nha. Paling lewat ini WA. Bisa di WA langsung ke rumah. WhatsApp. Trong khi chờ đợi anh trai đang nướng thịt á, thì mình bất chợt có một cái câu hỏi là vậy thì tất cả mọi người đều phải thực hiện cái tháng nhịn ăn, còn những em bé, những người lớn tuổi hay là những người bị bệnh thì sao, thì có cần phải thực hiện nhịn ăn hay không? Thì mình đã hỏi cô rồi á cả nhà. Halo guys, dalam bulan suci Ramadan ini biasanya pihak perempuan apalagi yang ibu hamil atau menyusui kan suka ada halangan, misalkan datang bulan. Nah itu bisa diganti dengan caranya mengkodok atau bayar pijah ya,
Nah, kalau mengkodok itu misalkan 1 bulan setelah hari raya boleh, atau bulan-bulan berikutnya sebelum sampai ke bulan Ramadan tahun yang akan datang. Jadi dalam Islam itu tidak memberatkan untuk bulan puasa ini. Untuk kaum perempuan ada keringanan gitu, sangat meringankan lah. Dadah. Chia sẻ cho cả nhà một điều khá thú vị như thế này. Có thể là có một số bạn đã biết rồi, hoặc là một số bạn chưa biết. Ngôn ngữ chính thức của Hồi giáo là tiếng Ả Rập. Do đó mà dù là tiếng Indo với lại tiếng Indo đó, nhưng nếu mà mình không cùng một cái đạo ấy thì mình sẽ không có hiểu được cái trọn vẹn cái ý nghĩa mà người đối diện đang đề cập. Nên là để tránh sai sót, mình xin phép không có dịch cái đoạn đó. Rất là mong các bạn thông cảm cho mình ha. Mình để ý thấy như thế này các bạn, dù là những các em nhỏ đã mua đồ rồi nha, cầm trên tay rồi, nhưng mà các em tuyệt nhiên chưa đến giờ là không có ăn luôn các bạn. Qua đây thì mình mới rút ra được cái bài học cho bản thân mình, đó là trong cái tháng Ramadan bất luận là như thế nào thì mình cũng nên tránh ăn ở những nơi công cộng. Và do đó mà trong tập này mình chưa thể review trực tiếp đồ ăn ngay tại quầy, nhập gia tùy tục. Mong các bạn một lần nữa thông cảm cho mình nha. Kolaknya habis. Berapanya juga kolak ada. Oh, ini aja. Kolak pisang. Sama santan ya? Iya, santan. Sebulan Ramadan saya jual sendiri di sini. Kalau habis puasa buat masuk toko. Ini terkenal Bu, kalau di Pak di mana? Di Genteng, di Seret, di Pak, boleh di Tegalega. Pak, makan ini nama apa? Cendol Cendol. khas Bandung. Berapa ini? Satu porsinya 7.000, untuk satu bungkusnya 22. Ini segini tuh segini? 22. Setengah kilo, setengah atau Đây là một trong những cái món rất là nổi tiếng ở Indo, nó có tên là egg chendol. Cái món này như kiểu là chè rau câu vậy các bạn. Mình ăn rau câu với lại nước dừa vậy đó. Vì bây giờ vẫn chưa tới 6 giờ nên là mình chỉ mua gom mọi thứ lại thôi, chưa có thưởng thức được. Và bây giờ thì cô thì cũng đã rất là đói, rất là mệt rồi. Mình xin phép dừng video đây nha. Mình sẽ nói cô chào tạm biệt mọi người. Bye bye. Cảm ơn các bạn từ nãy giờ đã xem video. Đừng quên ủng hộ mình bằng một nút đăng ký, like và share. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.